tơ này thì nó được bao phủ bởi một lớp chấu đen, nhưng mà độ pH nó được đúng 5 chấm. Thấy không? 5 chấm này là độ pH vẫn chưa được ok lắm đâu nha các bạn chị. Thì em sẽ bỏ cái điểm này so với điểm trong nhé. Đấy, các bạn chị cùng quan sát nhé. Đây. Đấy. Ở phía ngoài đã lên được 6 chấm rồi này. Thấy chưa? Đấy, chuẩn bị hơn 6 chấm này. Đó. Thấy chưa? Đang lên được mức gần 6.3, 6.4 rồi này. Đây là chứng tỏ các bạn chị thấy không? Từ cái điểm ngoài không có cho chấu vào trong cái điểm có cho chấu là nó đã khác biệt nhau rồi nhá. Cái này nó chưa được 6 chấm, 5.7. Mà cái này bên ngoài cắt nhau có một găng tay này, 2 găng tay tầm 40 phân, mà cái độ bên ngoài không có cho chấu thì nó 6.5, 6.6, mà ở trong này có 5.7 đến gần 6 chấm. Đấy, đó các bạn chị đã rõ ràng là đã khác nhau giữa một bên là có cho chấu và một bên là chào không tất có cả các anh chị quay lại với Nắng Gió Tây Nguyên TV nhé, lại là nông dân Tây Nguyên này các anh chị ơi. Thì hôm nay lại tiếp tục ra vườn và có một cái sản phẩm mới mua về thì cũng muốn giới thiệu đến tất cả các anh chị luôn. Thì đây là cái đồng hồ đo độ pH các anh chị, thì em mới mua về, bây giờ em sẽ tiến hành mở ra và xem cái cách sử dụng nó như thế nào, và đo độ pH đất, coi cái từng vùng đất khác nhau, coi cái độ pH nó lên như thế nào nha các anh chị. Thì cũng muốn sắm cái bộ này về để mục đích là kiểm tra cái ngưỡng đất, độ pH để mình có thể là chăm sóc cái cây nó dễ dàng hơn. Đấy, nhiều khi có những lúc mà cây mà nó xấu thì mình đo để mình biết đường xử lý nha các anh chị. Mình xử lý độ pH lên. Đấy. Đây lần đầu tiên cũng chưa biết cái này nó sử dụng kiểu gì, nên là cũng mở ra để giới thiệu các anh chị cùng tham khảo và mà mình cùng nắm bắt luôn nhé. Đây, chiếc đồng hồ đo độ pH thì khi mua về thì nó như thế này, và nó có từ số 3 đến số 8. Đấy, ngưỡng mức xanh là cái gì đây em chưa rõ này, mình để mình đo là mình biết. Và đồng thời nó sẽ có thêm một cái nút bấm như bên này. Đấy, nút bấm này, bên này toàn là dòng chữ tiếng Anh tiếng gì không. Đấy, ở dưới này thì nó có một cái nấc là bằng đồng này, rồi tiếp theo là một qua một cái lớp nhựa này, và đến tiếp theo một lớp bằng bạc, bằng inox gì này, inox này, rồi cuối cùng là một nấc inox nhọn. Thì mình sẽ cắm cái độ sâu của nó hình như là gần lút qua hai cái nấc bạc này các anh chị, đến nấc đồng này luôn phải. Nên bây giờ cũng mời các bác anh chị cùng thí điểm coi nhá. Trước khi chưa cắm vào để đo thì như thế này, còn sau khi cắm vào thì nó sẽ như nào. Bây giờ thì hiện tại cái cây này là cái sầu riêng tơ này, hiện tại bộ rễ của nó và đọt trên là nó phát triển rất mạnh nha các anh chị. Thì cái bộ rễ ở dưới là bộ rễ nó phát triển, thì cái độ pH thì xem qua tình hình nó thế nào nhé. Đấy, bây giờ em sẽ cắm vô thí điểm vô chỗ này. Đấy, các bạn chỉ cùng quan sát nhé. Đây, hiện tại ban đầu này, sau khi mình cắm này, mới gắm vào thì đồng hồ nó sẽ đi từ từ lên này. Đó, đi từ từ lên. Bây giờ em cũng chưa nắm rõ cái này đó, lúc này là cắm vào phát là nó đi từ dưới này lên. Để bấm thử coi. Ủa sao bây giờ bấm nó này trở về, bấm nó này trở về ban đầu này quá chị. Thả tay ra là đây, độ pH nếu mà đo như kiểu này là độ pH 6,5 nhá. Mà lúc đấy bấm thì nó lên, mà bây giờ bấm là các bác chị này, bấm là nó trở về không, trở về số 3 này. Thấy chưa? Là mình thả tay ra thì chắc mới đúng hay sao này. Nếu mà độ pH như này là quá chuẩn này. Bây giờ mình rút lên coi nó có về lại cái số ấy không. Lần đầu tiên sử dụng nên cũng chưa biết thế nào để mà đo các anh chị. Đấy, để rút lên thì thấy nó lại về số 7. Để sang cây khác thì các anh chị nhé. Bây giờ sang cái gốc cây lớn này, xem cái tình hình nó thế nào. Đấy, trái sầu riêng thì mới cắt được 3 trái phía sau thôi, còn phía này thì họ bảo ra đang còn sân nên là chưa cắt này. Đó, mấy hạt mưa xuống là trái nó lên màu đẹp đây, trái màu xanh nó phủ này. Bây giờ mình sẽ đo thử cái cây lớn này xem thế nào nha các anh chị.
Và đây là cái luồng đất ở vườn nhà nhé, 3 cây ở nhà nhé. Tí nữa em sẽ đo ra phía ngoài kia, ngoài vườn ngoài kia xem có tình hình ở ngoài kia như thế nào. Đây găm xuống sâu nhé. Đấy, nút cái đó thì các bạn chỉ còn quan sát là nó lên từ từ này. Đó, giờ hắn chạy lên từ từ này. Đó, ok không? Này nếu mà độ pH đo như kiểu này á, thì cái luồng đất của mình độ pH là nằm ở trên mức 6. Đấy, trên mức 6. Nếu mà trên mức 6 như thế này là độ pH là đất là cực tốt rồi nhé các chị nhé. Đó, khi mình bấm này. Đấy, bấm này nó sẽ trả về số dưới 3 này. Thả tay ra này. Đấy. Cái này hình như là mình như độ pH đây tạm thời đo thì thấy nó cũng chưa làm quen lắm, nhưng mà thấy nó kiểu là khi mình bóp cái này này. Đó, bóp cái này là cho nó trả về nha các chị. Rồi sau mình sẽ đo điểm khác. Đây là điểm này là 6 trên 6. Bây giờ mình sẽ đo ở phía ngoài tán lá, từ trong gốc kia ra ngoài, bên ngay đây là phía ngoài này, bên ngoài giáp tán lá này, coi xem tình hình như nào. Đất ở đây thì nó cứng hơn nhá, cũng chưa biết là mình cắm độ sâu như thế nào là hợp lý này, cắm tới mức đồng hay là cắm ở nước trên nước dưới này. Đấy, nó sẽ tụt từ mình cắm sâu đúng cái đồ đó thì nó tụt xuống là 3, 4, xong bắt đầu nó chảy lại dần chạy lên nhá. Đấy, hiện tại ở phía ngoài tán lá là cũng đã lên gần tới mức độ 6 rồi. Đấy, mức độ 6 này là mức độ pH tốt nhá. Yeah, hơn 6 rồi. Hơn 6 là mức độ pH chuẩn rồi. Em sẽ ra điểm đường sau này. Điểm sau này em sẽ đo tiếp thử coi tình hình nào. Đấy, trên đây thì các bác chị cùng quan sát những trái sầu riêng luôn. Cây này chưa cắt trái nào nhé. Đấy. Nhưng mà vừa rồi chốt giá thì cũng hơi rẻ các anh chị. Có 60.000 nên là 60.000 đang còn họ ép này ép kia nữa. Thì cũng chưa đến 50.000 đâu. Đấy, cây này thì cắt mới được 3 trái này. Đấy, cuống này. Cắt được 3 trái còn lại là chưa cắt. Họ đang sợ cái cây này đi đọt ở trên nên là cũng không lên cơm, nên là mình với họ cắt thử, họ đi nhập thử thôi. Đây, bây giờ thì sẽ thử cái điểm này. Điểm này coi tình hình như nào. Đấy. Đây. Cái này nó dính đất xung quanh nó khó. Dính đất nhiều khi nó không chuẩn là sao. Cái hàng này thì nó cũng hàng rẻ tiền thôi các chị, chứ không phải là hàng đắt tiền lắm, nên là nhiều khi nó có độ sai sót nhé. Đấy, bắt đầu nó tụt dần mà lên trở lại này. Đấy, đây độ pH cũng trên mức 6. Ô, đây là pH này cao hơn đấy các chị này. Thấy không? pH này gần 65 rồi. Đấy. Nhớ độ pH lên cái tầm mức 7, mức 7, mức 8 là xanh là cực kỳ tốt này. Nhưng mà hầu hết là chắc khả năng là không, độ pH không thể lên được 7, 8 đâu. 7, 8 là thuộc dạng là đất tốt rồi, không khí tốt rồi. Lên cái lớp mà che phủ cỏ nó vẫn khác hơn nhé. Bây giờ em sẽ thử vô cái chỗ đoạn cỏ này thử xem thế nào. Xem có đất này hơi cứng, đất ở nhà đây hơi cứng này. Đấy. Nhưng chưa cắm đúng cái độ sâu của nó là nó không bảo. Đấy, chưa cắm đủ độ sâu được, đất cứng quá. Đấy, độ pH ở ngoài vùng vặt có cỏ dè, có rễ cỏ đưa xuống thì cũng nằm mức là 6,5. Đấy, 6,5. Đây mình bóp là nó trở về này, thả tay ra này. Đó, 6,5. Rồi bây giờ mời các bác anh chị cùng ra phía ngoài vườn ngoài kia
xem cái độ pH bên ngoài kia đất tơi xốp hơn thì cái độ pH nó như thế nào nhá. Đồng thời mình cũng thí điểm luôn, thử nghiệm cái đồng hồ đo này luôn xem nó như thế nào để biết đường mà sử dụng nhé. Đấy, bây giờ thì em đã có mặt ở ngoài vườn này, và ngoài vườn này thì để cỏ mọc ở ngoài bờ ranh ngoài tán của sầu riêng thì mới phát đi sắp bây giờ hay là lên lại đó các chị. Bây giờ mình sẽ tiến hành đo từng điểm một xem cái độ pH ở đây như thế nào nhé. Bây giờ thì những cây tơ này nó phát triển cũng cực đẹp này, thì bây giờ em sẽ lấy một điểm của nó để thử coi cái độ pH như thế nào. Tại vì cái rễ cỏ của nó vừa rồi bỏ thêm tro trấu này nữa quá chị này. Đấy, tro trấu này nữa thì xem cái độ pH ngay giai đoạn này xem như thế nào nhé. Đấy, cái này thì nhiều khi có bác chỉ để phải xoay này nó dễ dàng xuống hơn, chứ mình để người ngoài máy nhiều khi em sợ là cái chỗ này nó sẽ bị gãy này, nên mình sẽ xoay nhé, vừa xoay vừa đè quá chị, coi xem tình hình nó thế nào. Đấy, độ pH bắt đầu chạy lên này, thấy chưa? Đó, độ pH bắt đầu chạy lên. Đấy, đi từ từ. Đấy, trên 6 chấm rồi các chị. Các nhà khoa học người ta bên kỹ thuật đó thì họ khuyến cáo cái độ pH cái tầm 5,5, 5,7 cho đến trên 6 chấm là đẹp. Từ 6 chấm đến 7 chấm là thì đến gần mức xanh thì cực kỳ là tốt rồi, độ pH đất cực kỳ tốt. Và cái này nó đồng thời nó sẽ có thêm một cái phần là khi mình bấm giữ tay vào thì em tìm hiểu thêm thì biết là khi mình bấm giữ tay vào cái nút này thì nó sẽ đo được cái độ ẩm của mặt đất luôn nhé, độ ẩm của đất. Và khi các bác chỉ xoay và đồng thời nén chặt cái đất lại thì nó sẽ bám chặt vào trong cái đầu đo của mình, nó sẽ chuẩn xác hơn. Đó, hiện tại như trong cái khu vườn này thì em điểm đầu tiên thì nó nằm ở 6 chấm, gần 6,5 chấm rồi này các bác chị này. Đấy, 6,5 chấm là độ pH cực kỳ là thuận lợi cho cây phát triển rồi. Còn bây giờ mới mưa xong thì có khi mình đo độ ẩm là nó không chính xác, nhưng mà bây cái đây vẫn gọi là em sẽ bấm đo để cho các chị cùng quan sát luôn. Lúc đấy đầu thì mình chưa biết được là cách đo như thế nào, nhưng mà sau khi đã tìm hiểu thì biết được cái cách đo là nếu các bác chị găm vào và để như thế này thì là đo độ pH đất. Còn khi mình bấm tay vào cái nút này là mình sẽ đo độ ẩm của đất. Đấy, bây giờ mình bấm vào cái độ ẩm của đất nó bao nhiêu nhé. Rồi. Ồ, sau này độ ẩm này về là sao nào? Này chắc phải rút lên xong mới gãy lại mới được cái sau các anh chị. Rồi đo độ ẩm đất là mình bóp cái vào là khi nó báo cho mình cái độ ẩm đất là bao nhiêu, hay là cái đây là mới mưa xong cái độ ẩm đất nó vọt về quá ngưỡng ẩm đất cái biết. Bây giờ thì em sẽ bỏ một cái chôm mới thì sẽ đo lại thì các anh chị cùng xem thử xem nào nhé. Đấy, bây giờ thì chôm mới này mình sẽ bóp coi, nhiều khi là sợ mới mưa xong nó đất đang ẩm nên là đo không chuẩn. Đây này, sang chỗ mới là đo được nha các chị. Cái chỗ cũ là mình đo không ấy, nhưng mà chỗ mới đo được này. Đó, hiện tại bây giờ mình bấm vào là cái độ ẩm đang còn vượt ngưỡng 4 này. Đấy là độ ẩm cũng tương đối cao này. Thấy chưa? Đấy. Điện thoại lúc nó bắt độ nét thôi kìa. Thấy chưa? Đó, trên 4 là độ ẩm nhá. Thả tay ra là hắn đo độ pH. Đó, nó quay về độ pH điểm này thì gần 7 luôn rồi. Đó, cứ cắt 2 điểm khác nhau nhá. Từ cái điểm này cắt điểm này 30 phân mà cái độ ẩm cái độ pH khác nhau này. Cái độ này là mới 6 chấm 6,5 chấm mà đến sang bên góc này là độ ẩm độ pH nó nhảy lên đến hơn 6,5 chấm rồi. Đấy, chỉ có 2 điểm khác nhau thôi là cái độ pH nó đã khác nhau rồi. Đây là cái sầu riêng tơ nó cũng đang phát triển nhá. Các bác chỉ nhìn thấy bộ lá xanh rì luôn này, nó đang phát triển bộ rễ giới và đồng thời nó có cái lớp cỏ này nó làm thông thoáng đất, cho nên cái bộ rễ nó cũng độ thông thoáng này, bộ pH nó vẫn cao hơn. Đấy, vừa rồi thì cũng có bỏ kali nữa để cho nó lên cơm, lên đường, nên là có nhiều khi có cái phân bón vào nó cũng sẽ nó thay đổi cái độ pH của mình đi. Đấy, như cây này cũng phát triển này nha, cây này phát triển xanh rì luôn, các bác chị thấy không? Đấy, ngày hôm qua thương lái vô mới cắt được có
mấy chục ký à. Nên là chờ phải tuần sau bắt đầu là mới quay lại cắt được dao thứ hai, nên là lại tiếp tục chờ. Bây giờ mình sẽ đo cái cây sầu riêng tơ này, xem cái độ pH của nó như thế nào nhá. Đây cái điểm này có chấu rơm này, đấy, chấu đen này, thì em sẽ đo ngay chỗ đoạn chấu rơm này luôn, coi xem cái độ pH như thế nào. Đấy, các bạn chỉ thấy nó đang bắt đầu lên không? Nó đang lên đó. Đấy, độ pH mà cứ tầm trên 6 là tương đối ổn nhá. Để xem coi mình trong cái khu vườn này coi có điểm nào mà lên được mức 7, mức 8 không? Mức 7 thôi, mức 8 thì quá tốt rồi. Đấy. Nó cũng bằng cái điểm bên kia là trên mức 65. Còn cái độ ẩm ở đây thì nó lại khác này. Như là độ ẩm đây này, chưa lên hết. Độ ẩm đây thì mới trên mức 3, gần mức 4. Đấy. Cái độ ẩm ở chỗ này lại khác nhá. Tại vì chỗ này là nó có cái chấu này nên là cái độ ẩm nó khác. Còn độ pH thì đây các bạn chỉ quan sát độ pH này. Đấy. Mức trên 6, gần 7 là ok rồi. Là độ pH tương đối là ổn. Tiếp tục di chuyển vào những điểm khác ở trên khu vườn này. Đấy. Rồi xem luôn có mấy sầu riêng nào bị sóc nữa không. Chín thì người ta hôm qua đã gõ là những trái chín rồi. Còn nếu mà gõ mà hôm nay chín nữa thì chắc là gõ có vấn đề, hoặc là sầu riêng nó bị nấm cuống thì nó mới rụng. Đấy. Mong cho nó ấy cho nhanh đi để cho mình phục hồi cây cho nó khỏe. Nhưng mỗi tội bán cái giá nó hơi bèo quá bạn chị, nên cũng phải đành chấp nhận để bán để mình phục hồi cây thôi. Đây, như cây sầu riêng tơ này nó cũng đang bắt đầu phát triển, thì mình sẽ thử nghiệm cái gốc sầu riêng tơ này coi thế nào nhá. Thì vừa rồi cũng đã bỏ chấu đen này một lớp dày này, đo coi độ pH nó thì như thế nào. Đấy, từ gốc ra này cái tầm 40 phân đi. Đấy. Rồi nó chỉ cùng quan sát nó lên này, nó bắt đầu là từ 3 bắt đầu lên dần dần nhé. Cái gì mình không bước quen thì mình dần dần rồi mình va chạm rồi mình sẽ quen dần dần thôi, sẽ biết cách đo. Này, ở đây là cái lượng chùn quá, thấy chùn này nó ăn ở dưới, nó đùn cái bầy phân chùn nó lên thấy không? Như bên hữu cơ Thuận Thiên thì họ khuyến cáo là để chùn đùn lên như thế này, đất nó sẽ tơi xốp từng cục từng viên của, mà đồng thời cái phân chùn giống như phân chùn quế các bạn chị, nó sẽ ra được nhiều chất dinh dưỡng để nó cung cấp lại cho cây thì cực kỳ tốt. Đấy, nên là bây giờ hiện tại nó là gọi là phân chùn đây, nhưng không được có phải gọi là phân chùn quế. Đấy, bây giờ nó đang lên từ mức 3 mà bây giờ hắn đã lên được trên mức 6 rồi. Đấy, trên mức 6 và đang tiếp tục lên. Thì hiện tại cái tơ này có cho chấu này, có lớp cỏ này, và hiện tại đang phát triển. Thì độ pH nó cũng tương đối ổn. Nếu mà độ pH cứ tầm 6 trên mức như thế này thì là cây nó sẽ phát triển nhanh chóng nha các anh chị. Đấy, cái đồng hồ này nó rẻ nhưng mà nó rất có hữu ích cho mình khi mình kiểm tra được, mình biết được cái độ pH như thế nào để mình cân được là mình xử lý nhá. Nhiều khi độ pH mà nó thấp quá, mà nhiều những cây còi, cây xấu thì nó sẽ không phát triển được. Bây giờ thì em sẽ lên cái chỗ đây, cái sầu riêng này. Cái sầu riêng này là của phía trên của ông già, và nó chậm phát triển nhá. Này, nó nằm chậm phát triển. Nó chỉ nhìn thấy nó có được mấy cành này, nó đi thẳng đứng nhá. Bây giờ cà thì xung quanh thì nó cũng không rợp lắm đâu, cũng đã ấy rồi, mà nó cứ đi dựng đứng lên trời thế này. Đấy, hiện tại em đi giờ này cũng giờ chiều rồi, gần tối rồi, nên là cũng không được sáng hình cho lắm. Nhưng mà em sẽ thí điểm từng cây một. Như cây là hiện tại đang kém phát triển thì mình sẽ đo coi cái lượng độ pH thì nó như nào. Nhưng mà vừa rồi thì ông già em cũng đã bỏ vôi rồi này. Đây những hạt vôi, thì khi bỏ những hạt vôi này nó sẽ cải thiện được cái độ pH nhé. Mình đo nhiều khi nó không chuẩn. Đấy, nhưng mà cứ đo đại thì xem thế nào cho các anh chị. Đấy, cái xoáy này cho nó đến đất này, nó sẽ nín được cái đất, và đồng thời mình vừa xoáy vừa đè. Không biết cái này đè nó sẽ có bị gãy không, nhưng mà đấy, đứng ngồi này. Hiện tại bỏ vôi rồi,
Bỏ vôi thì nó vẫn đang lên này. Đấy, nó lên như này là quá ổn rồi. Nhưng mà nó sẽ nhờ những cái hạt vôi như này nó tăng độ pH nhé. Đấy, tăng độ pH. Đấy, cây này cũng trên 6 chấm, trên 6,5. Bây giờ thử nghiệm ngay chỗ cái đoạn là có vôi này coi xem thế nào nhé bác chị nhé. Đây, cái đoạn này có vôi nhiều này, mình sẽ thử cái chỗ đoạn có vôi rồi xem sao. Nhiều khi phải bỏ cái đất này ra nó mới chuẩn này. Đôi khi cái đất còn đang nằm ở góc kia mình đo là nó độ pH cao nên mình giữ đất nó lại sang bên này thì nó đo lại chật lất mất, nên phải bỏ sạch đi thì nó đo mới chính xác. Đấy, này là tương đối rồi. Bây giờ sẽ đo ngay chỗ cái đoạn có vôi coi tình độ pH như thế nào nhé. Đây, các anh chị cùng quan sát này. Đấy, đoạn có vôi này đang lên trên 6 nhé. Xoay này cho nó dễ nhìn. Đấy, cũng trên 6,5. Còn cái độ ẩm này, độ ẩm bây giờ mình bấm này nó không chuẩn nữa, mình phải rút riêng rồi ấy lại mới được nhé. Nên đo kiểu này là không chuẩn này. Nó đang đo độ pH, đang đo chỗ này mình đo độ ẩm không chuẩn, phải rút ra ấy lại không chuẩn nhé. Như cây này hiện tại là độ pH vẫn đang cao này, do là có bỏ vôi nên nhiều khi nó sẽ không chuẩn. Còn ở dưới này thì bỏ chấu. Rồi mình sẽ đi vào điểm khác trong cái vườn xem có tình hình như thế nào. Không biết con sóc nó có khui thêm trái nào nữa không. Ăn nó nhả cái bầy bả xuống dưới này. Đó, đầy trên trái luôn. Hết nấm rồi sóc, hết sóc rồi nấm. Đấy, trời tối quay nó đen thui à. Đây một lớp chấu này. Nó chấu đen không đều. Đấy, test thử con máy đo độ pH luôn. Giờ người ta cắt qua dao đầu rồi thì mình cũng không sợ là bị chín nữa các anh chị. Đây, bây giờ sẽ test cây sầu riêng lớn này đang nuôi trái ở phía trong này nhá. Đất thì ẩm này, ẩm ướt này. Đấy, bây giờ mình sẽ test thử coi độ pH nó thế nào. Đấy, mình nhấn cho chặt xung quanh luôn. Đấy, bắt đầu nó lên. Đó, lên từ từ. Đấy, hiện tại cái độ pH ở cái khu phía trong này, ở cây lớn này thì nó đang nằm mức ở 5.4. Đấy, 5.4, thấp hơn ở phía ngoài kia nhá. Ở ngoài kia là 6.5 mà trong này có 5.5, cho là 5.5 này, 5.4, 5.5. Thì cái điểm ở đất ở trong này thì độ pH kém hơn. Đấy, độ pH kém hơn. Rồi, bây giờ sẽ vô cái cây sầu riêng tơ này, xem cái đợt sầu riêng tơ này nó đang phát triển mạnh này thì cái độ pH nó xem như thế nào. Và nó đồng thời nó có cả cỏ, có cả chấu đen này. Thời gian nữa đây phân run này các chị. Đây là những hạt phân run này. Thì thời gian nữa sẽ có cái bộ rễ của thằng dưới này nó sẽ như thế nào. Bây giờ thì em mới bỏ được mấy ngày coi biết cái bộ rễ nó sẽ như thế nào. Thì tạm thời mình sẽ moi thử xem cái bộ rễ của thằng sầu riêng nó có ăn lên đây không các chị nhé. Đấy, bỏ thời gian thôi nhưng mà khả năng là nó sẽ chưa ăn lên được trên cái mặt này đâu. Đấy, các bác chị cũng đã thấy cái lượng đất tơi xốp ở dưới phía dưới này. Thấy chưa? Đấy. Xem cái rễ này. Đây này, rễ to của nó này. Đây là cái này, còn rễ cám là chưa thấy lên mấy nhá. Bây giờ mình moi đất ra và mình sẽ đo ở tầng dưới của thằng đất
tầng này trên là tầng than chấu nên là một lớp dày, nhưng khi đo sợ nó không chuẩn nhé. Mình sẽ đo cái tầng dưới này. Đấy. Đấy, lên nằm đầm luôn này, coi độ pH bao nhiêu. Đấy, như cây tơ này thì nó được bao phủ bởi một lớp chấu đen, nhưng mà độ pH nó được đúng 5 chấm. Thấy không? 5 chấm này là độ pH vẫn chưa được ok lắm đâu nha các bạn chị. Độ pH phải nằm ở tầm 5,5, 5,7 đến 6 chấm trở lên là mới ok. Còn đây mới 5 chấm là không biết là do ảnh hưởng của cái thằng chấu đen này nó làm độ pH nó kém, hay là nó phủ một lớp bên ngoài này, không khí nó sẽ không đưa được oxy xuống, thì được cái độ pH nó thấp. Nhiều khi mình bỏ này chưa chắc biết được là cái chấu này nó có tốt hay không, nó có làm ảnh hưởng đến cái độ thông thoáng oxy đưa xuống dưới gốc hay không. Nhưng mà hiện tại đo là ở cái độ pH là 5 là hơi kém nhé các anh chị. Rồi bây giờ mình sẽ đo cái cây này. Cây này thì cũng kém phát triển hơn một xí, thì có tình hình như thế nào. Đây đo cả bên chấu luôn. Đấy, đo cả chấu luôn, xem chỗ nào cách nhau có 2-3 mét thôi nhá, 3 mét mà độ pH nó đã khác hẳn là có chị này, thấy chưa? Độ pH bên cây con được cái 5 chấm, mà độ pH ở bên cây tơ này, cây con này luôn, nhưng mà nó lại không có sự bao bọc bởi một lớp chấu dày, nên là độ pH của nó đã vượt lên 6, trên 6. Đấy. Đây là 2 điểm khác nhau nhá, 2 điểm khác nhau, nhưng mà cái độ khi mình phủ một lớp chấu đen thì độ pH nó khác, mà lớp này là lớp chấu đen sơ sơ thì cái độ pH nó lại khác nhá. Đây bây giờ thì sẽ kiểm tra cái cây này. Cây này thì cũng tương đối là phát triển này, chân lá dày, đọt đang đi rầm rầm luôn này. Đọt đi là mở lá to đúng không nhá. Đọt phía trên này, đó, đọt đang đi này, nhưng mà có với cái con gì nó cứ cắn teo cái chỗ là đọt này bắt đầu nó quẹo lại. Còn cái dàn lá thì có chị này thấy không, sân bóng luôn. Đấy, bây giờ thì mình sẽ tiến hành đo ở phía trong gốc của nó thử xem có thế nào, có cái độ pH như thế nào nhé. Đây đất này là toàn những đất phân giun không nhé. Đấy, như Thần Thiên là bảo là đất tơi xốp đấy, đất, còn mình thì không biết thế nào. Đấy, bây giờ bắt đầu là chạy lên này. Đấy, chạy lên cực nhanh luôn. Đấy, trên 6 chấm rồi, là ngưỡng cho phép rồi, ngưỡng ok rồi các anh chị. Đấy, 6.5, 6.2, 6.3 rồi. Đấy. Hiện tại trong khu vườn này chưa có cái điểm nào mà lên được 7 chấm cả, toàn là 6 chấm, 5 chấm, 6 chấm, 6.5, 6 chấm rưỡi nhá. Chùi sạch đi thí điểm một cây khác đấy cho xem thế nào. Đấy. Một số đã đi rồi, một số vẫn đang nằm lại. Đây, như cây sầu riêng tơ này cũng đang phát triển này, đọt ra xanh đẹp này, thấy chưa? Xanh mơn mởn luôn. Mình thử coi, đây cũng phủ một lớp một lớp chấu nhá. Đây cũng phủ một lớp chấu đen dày này, các bạn chị thấy không? Bây giờ mình sẽ moi thử ra. Cái này đỡ hơn cái trong kia, cái trong kia dày hơn. Cái này thì một lớp mỏng hơn. Rồi bây giờ sẽ tiến hành đo cái cây nhỏ là xem thế nào. Đấy, cho nó chặt đất lại. Đấy, bắt đầu lên hơn 5 chấm rồi, 5.5 rồi. Đấy. Đấy, hơn 5.6, 5.7 gì rồi. Để cho là cây này là nó được gần 6 chấm. Thì nếu mà cái ngưỡng cho phép thì 5.7 là ok rồi, cũng gọi là độ pH tương đối là ổn rồi. Nhưng mà các bạn chỉ thấy qua 2 cây tơ, 2 cây sầu riêng con nhé, và bỏ được phủ với một lớp chấu đen như thế này, thì cái độ pH tương đối thấp so với những cây mà không có phủ một lớp chấu đen. Thế là chứng tỏ là cái chấu này nó vẫn phủ một lớp ở phía trên mặt. Nếu về mùa mưa
thì hiện tại như bây giờ đang có mưa này thì cái độ pH nó tương đối là giảm, nhưng về mùa khô mà nó che được phủ lớp mát cho cây sầu riêng thì không biết thế nào, nhưng mà hiện tại bây giờ mưa là nó cạn độ oxy xuống dưới mặt đất này, nên cái độ pH nó tương đối là kém. Đó, bây giờ nó nhích lên được chỉ là gần 6 chấm. Đấy, cũng một điểm như thế này. Bây giờ mình sẽ thí điểm ở phía ngoài này, phía trong này là có cho chấu nhá, có cho chấu này, còn phía ngoài này không có cho chấu thì mình sẽ thí điểm coi xem cái sầu riêng này coi cái độ pH bên phía ngoài nó khác với ở phía bên trong có chấu như thế nào nhá. Đấy, lau cho nó sạch đi rồi mình dễ đo. Rồi, bây giờ em sẽ bỏ cái điểm này so với điểm trong nhé. Đấy, các anh chị cùng quan sát nhé. Đây. Đấy, ở phía ngoài đã lên được 6 chấm rồi này, thấy chưa? Đấy, chuẩn bị hơn 6 chấm này. Đó, thấy chưa? Đang lên được mức gần 6.3, 6.4 rồi này. Đây là chứng tỏ các bạn chị thấy không? Từ cái điểm ngoài không có cho chấu vào trong cái điểm có cho chấu là nó đã khác biệt nhau rồi nhá. Cái này nó chưa được 6 chấm mà 5.7, mà cái này bên ngoài cắt nhau có một găng tay này, 2 găng tay tầm 40 phân, mà cái độ bên ngoài không có cho chấu thì nó 6.5, 6.6, mà ở trong này có 5.7 đến gần 6 chấm. Đấy, đó các bạn chỉ đã rõ ràng là đã khác nhau giữa một bên là có cho chấu và một bên là không có cho chấu rồi nhá. Này chứng tỏ là nếu mình bỏ mà cho chấu một lớp dày thì nó sẽ ảnh hưởng đến độ pH nhé. Còn bên ngoài không có thì nó độ pH tương đối là cao, độ pH nhảy lên đến 6.5, 6.7, 6.6 đấy, nó tương đối là cao đấy. Còn bây giờ thì tiếp tục em sẽ thí điểm một cái điểm là có cỏ đấy, có cỏ, coi xem cái tình hình cái chỗ mà có cỏ như thế này. Đây có một, đây là cũng sát cái sầu riêng tơ nhá. Đấy, các chị thấy trồng tương đối là dày. Thì điểm này có cỏ thì em sẽ thí điểm cái chỗ điểm có cỏ này, có cái rễ cỏ nó có thể vượt cái độ pH cao hơn không nhá. Đấy. Đây, các bạn chỉ cùng quan sát độ pH của nơi có lớp cỏ nó sẽ như thế nào. Bắt đầu lên. Đấy, gần 6 rồi. Thế cái này vẫn không có cỏ là nó lên ngưỡng của tầm 6.5, nó đang lên nhé. Đấy, gần 6.5 rồi, nó vẫn đang lên tiếp nhé. Nhưng mà mình sẽ biết được là trong cái khu vườn này, từ điểm ngoài kia và điểm trong này nó cũng có sự chênh lệch độ pH, và những cây mà có chấu đen phủ một lớp dày nó độ pH thấp hơn so với những cây có lớp chấu đen mỏng hơn, và những cây mà không có lớp chấu đen thì nó còn độ pH còn cao hơn là có phủ một lớp chấu đen nữa. Đấy, thì người ta cũng bảo là đổ chấu đen tốt, nhưng mà hiện tại thì tốt về cái dinh dưỡng thì em cũng chưa nắm chưa biết, nhưng mà so với cái độ pH thì mình đã thấy rõ ràng là nó có chấu thì nó sẽ ảnh hưởng đến cái độ pH, độ thông thoáng của khí từ trên cung cấp xuống bộ rễ để hút không khí lên để nuôi cây, là nó đã kém hơn so với những cây không có độ pH nhé, không có chấu đen nha các bạn chị. Rồi bây giờ em sẽ test nốt một cái cây này cũng tương đối đẹp này. Đấy, cây dưới này cũng tương đối là ok này. Đấy, dàn tán lá xanh đọt bắt đầu là phóng phát triển mạnh này. Cố gắng giữ cái cây đọt này để cho nó cây nó khỏe. Lá thì cực kỳ xanh rồi. Đấy, các bạn chị thấy lá ok này, cành nó cắt thông thoáng này. Để sau này mà thời gian khi một cái bộ lá nó kín bên ngoài thêm nữa thì lúc đó mình sẽ nghiên cứu và cắt tỉa mạnh tay hơn. Những cành nào cảm thấy mà nó yếu, nó nhỏ quá mình sẽ phá bỏ để cho nó nhường lại những cành khác nhân mập nhé. Rồi bây giờ em sẽ test nốt cái cây này để các bạn chị cùng quan sát, xong rồi cũng kết thúc video luôn nha các bạn chị nhé. Đấy,
Đấy. Rồi, các anh chị cùng quan sát cái này. Đấy, mới cắm vào xuống phát là đã nhảy lên mức 6 rồi. Đấy, lên mức 6 rồi. Cái cây này là cũng có lớp chấu đen nhá, nhưng mà lớp mỏng thôi. Đấy, một bao nhưng mình rải ra đều nó mỏng thôi. Đó, đã là gần lên 6.4, 6.5 rồi này. Đấy. Ok nhá. Chưa có cây nào lên được cái mức 7 chấm cả, toàn là ở mức 6.5. 6.5 là cũng ok lắm rồi. Nói chung là cái mức mà 5.7 đến 6.5 là cây đã phát triển là ok rồi các anh chị. Thì cũng sẵn mua con máy đo độ pH mới này về để cũng tập thí điểm luôn, mình tập đo luôn. Thì cùng chia sẻ các anh chị cùng nắm bắt và chia sẻ các anh chị cái thực tế là giữa cái cây có chấu, một lớp chấu dày, và cây không có chấu và lớp chấu ít. Đấy, nó khác nhau đến cái độ pH đến gần như là có cây là như cây tơ coi con sau kia là đến gần như là một độ pH rồi đấy. Tại vì từ cây 5 chấm mà đến nhảy lên 5 chấm hoặc hơn 5 chấm mà đến 6.5 là nó đã hơn 1 chấm, hơn 1 chấm độ pH rồi. Đấy, các anh chị cùng nắm bắt nhé. Nên là em cũng xin phép kết thúc video tại đây nha các anh chị. Nếu thích video này thì rất mong các bác anh chị ủng hộ bằng một lượt tương tác, chia sẻ, đăng ký nhé. Xin cảm ơn và xin chào. Hẹn gặp lại các anh chị ở các tập tiếp theo và xem những độ phát triển của cây khi mà có cái cây bị bệnh vàng lá, nó độ pH nó sẽ như nào nhé. Cảm ơn.